hôm nay mình sẽ làm hot dog và 2 chiếc kem và chiếc bánh để cho các búp bê ăn nha. Ở đây mình đã làm một cái hot dog sẵn. Đây, dog này thì mình cho một chiếc dĩa màu đỏ này. Bây giờ chúng mình sẽ làm kem vì hai bé này rất là thích ăn kem. Bây giờ chúng ta sẽ xuyên qua một bên này để đóng vòng coi mấy người ta 2, 3, 4, 5, 6 phải làm 6 đồ ăn luôn đó. Mình sẽ làm kem chết đây rồi. Kem màu hồng rất là mềm. Màu hồng bị nhuộm màu cam rồi đó các bạn. Đã làm xong kẹp tiếp theo 2 chiếc luôn. Bây giờ mình sẽ tròn một cái kem để bây giờ
Ôi trời ơi, nghe lên bà lắm thôi. Yes. Tôi thích ăn đồ. Các bạn ăn ngon nhé. Ồ, chết trời. Giờ đã ăn tiền, yes. Rồi, thức ăn của tôi sắp đến rồi đây. 2 ly kem. Hot dog của bạn bên này nè. Bánh kẹp nè. Em bốt ăn á hả? Chị học giỏi em rồi. Ê, cứ bạn bột ăn đi. Sao mình bốt được ta? Ồ, ăn mà sắp tàn đen rồi.
Ăn mau lên thi đồ ăn này. Trời ơi à, cô ơi, em ăn mà dính hết mặt rồi. Trời ơi là trẻ em. Bố bố sắp được bụng ta chưa có được bố được rồi nha nha nhắm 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 à con em chơi bẩn thế em thích ăn thì em chơi mà à anh đào hoa dạ chúng ta còn gì cũng thật là em ăn tiếp ngon ghê mấy cái này em sẽ ăn chị đút cho em ăn nè cô nha anh nhớ chưa em ăn chưa chị nướng cho em ăn nè các cô cho tôi mua 2-3 hộp kem thôi được 3 hộp kem của cô này chà cho tôi mua một cái bộ làm kem nữa được nên là ăn kem được tụi nó được. Video của mình đến đây là kết thúc rồi, các bạn nhớ đăng ký subscribe và hãy nhớ chia sẻ với bạn bè để đăng ký cho mình nhiều hơn nữa nha. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye.